Chào các bạn đến tin nhanh 24/7. Cận cảnh Honda Beat 110 2.9 nhập từ Indonesia lộ giá bán tại Việt Nam. Các chiếc Honda Beat 110 2.9 là mẫu xe tay ga hoàn toàn mới tại thị trường Việt Nam, bởi đây là một cái dòng xe được nhập khẩu trực tiếp từ Honda Indonesia, chưa được bán chính hãng tại Việt Nam. Cái dòng tay ga 110 phân khối này có mức giá dự đoán rơi vào khoảng hơn 30 triệu đồng. Honda Beat 110 2.9 được sản xuất chính hãng bởi nhà máy PT Extra Honda Moto Indonesia. Đây là cái mẫu xe Twister được ưa chuộng nhất ở đất nước mang cái mệnh danh là xứ sở quần đảo. Cái chiếc Honda Beat 110 cũng là mẫu xe nằm chung phân khúc với dòng xe bán chạy nhất của Honda Việt Nam là Honda Vision 110. Cái chiếc Honda Beat 110 2.9 có tổng cộng đến 8 phiên bản màu để khách hàng có thể thoải mái lựa chọn theo cái sở thích, bao gồm như trắng, hồng, đỏ đen, đỏ trắng, đen xanh, xanh trắng, đen sọc đỏ, đen sọc vàng. Và Honda Beat 110 nhập khẩu từ Honda Indo lộ giá bán chính thức ở Việt Nam là hơn 30 triệu đồng. Cái chiếc xe này có mức giá được công bố ở thị trường Indonesia rơi vào khoảng 15,53 triệu AB, tương đương khoảng là 25 triệu Việt Nam đồng, cho đến 16,66 triệu rupiah, tương ứng rơi vào khoảng là 27 triệu Việt Nam đồng, tùy theo phiên bản. Và đây là bài thông số kỹ thuật của chiếc Honda Beat 110 2.9. Honda đã trang bị cho cái dòng tay ga Beat 110 2.9 cái có động cơ SOC xăng đơn 4 thì với một cái dung tích chính xác là 108.2C, hệ thống phun xăng tử VCI tiết kiệm nhiên liệu, động cơ cho ra một công suất đa 8.5 lực tại vòng tua máy là 7.500 phút, cùng với một cái moment xác đại đạt ở mức 9.01 Nm tại vòng tua là 7.000 vòng trên phút. Về mặt trang bị thì cái dòng xe tay ga này sử dụng hệ thống tắt máy tạm thời ESC sau 3 giây xe đứng yên, giúp tiết kiệm nhiên liệu hơn, đi cùng hệ thống khởi động một chạm ACG cực kỳ tiện lợi. Cái động cơ của Honda Beat 110 hoạt động rất là êm ái và tiết kiệm liệu nhờ vào hệ thống là phun xăng tử VCI, cùng với đó là công nghệ ESP giúp cung cấp cái lượng nhiên liệu và không khí chính xác, giúp đốt cháy tối đa, đạt được hiệu suất hoạt động cao nhất. Honda còn trang bị cho cái dòng tay ga này hộp số biến thiên vô cấp CVT, góp phần tăng thêm cái độ êm ái nhất có thể khi động cơ hoạt động. Mức tiêu hao nhiên liệu theo công bố của nhãn sức Honda cho phép cái mẫu xe này là 60 km/h, con số cực kỳ lý tưởng cho một mẫu xe tay ga. Cái cốp xe có dung tích là 11 lít, giúp cho cái chiếc Beat 110 2.9 có thể chứa được nhiều đồ dùng cũng rất hữu ích và tiện lợi. Đặc biệt, cái đèn pha của xe được trang bị công nghệ là tự động bật HDO, giúp tăng thêm cái độ sáng cũng như góc chiếu rộng hơn. Cái đồng hồ của chiếc Honda Beat 110 có thiết kế rất ấn tượng, kết hợp giữa đồng hồ cơ và một cái màn hình LCD kích thước là nhỏ. Ổ khóa cơ chưa được trang bị chìa khóa sách tay. Hốc đựng đồ cũng tiện lợi ở phía trước xe. Mâm xe có thiết kế thể thao với 5 chấu hình hoa sao. Cái bàn để chân của xe kích thước vừa phải, để chân cũng rộng rãi. Đuôi xe cũng được vuốt nhọn khá thanh thoát. Phát keo đồ cũng tiện dụng kết hợp cùng với hai hốc để các vật dụng nhỏ. Honda Beat sử dụng trên mình cái bánh với kích thước 1 inch bằng với cái chiếc Honda Vision. Cả 8 phiên bản màu đều sử dụng trên mình bộ tem là cực kỳ thể thao và trẻ trung. Và đây là cận cảnh thiết kế ống sạc của xe. Tương tự với cái chiếc Honda FF, phanh bên trái của xe được kết nối với phanh phải, nghĩa là khi bóp thắng sau bên trái, đồng thời bóp cả hai phanh trước lẫn sau. Hai cái chìa khóa SIM của xe, vị trí mở khóa cốp sau xe, cái động cơ 110 phân khối với công nghệ ESP hiện đại giúp tiết kiệm nhiên liệu tối đa cho hoạt động đầy êm ái. Cái cốp xe có dung tích là 11 lít. Và đây là cận cảnh màn hình đồng hồ của xe.
với mức giá dự kiến là rơi vào khoảng hơn 30 triệu đồng. Honda Beat 110 2009 với những ưu điểm là xe nhập khẩu trực tiếp từ Honda Indonesia sẽ là một cái lựa chọn tuyệt vời đối với những biker cá tính thích những xe độc lạ, ai hợp với nhu cầu sử dụng đi lại hàng ngày với động cơ là cực kỳ tiết kiệm nhiên liệu 60 km trên lít. Cảm ơn các bạn theo dõi clip này và chi tiết nhớ like, subscribe.